Ford Everest. 1,18 tỷ đồng là con số mà các bạn cần phải bỏ ra để sở hữu chiếc Ford Everest phiên bản Titanium một cầu vào năm 2020 và sẽ là 1,1 tỷ đồng kể từ tháng 6 năm nay. 1,1 tỷ đồng cho một chiếc SUV 7 chỗ to cao hoành tráng, nhập khẩu, rất nhiều công nghệ và nổi bật ở sự êm ái. Bằng đấy lý do là nó đủ to để chúng tôi bắt tay và làm một video flash review với chiếc Ford Everest. Có quá nhiều lý do để diễn giải vị trí dẫn đầu của chiếc Ford Everest ở phân khúc SUV 7 chỗ ở thị trường Việt Nam. Tuy nhiên trong tất cả các video của chúng tôi sẽ luôn luôn có không gian dành cho việc các bạn cần phải suy nghĩ lại về việc sở hữu chiếc xe này. Nếu các bạn đã sẵn sàng cho tinh thần đó thì bình tĩnh ngồi xuống và bây giờ chúng ta sẽ gear up. Ở trên chiếc Ford Everest phiên bản Titanium một cầu 2020, các bạn sẽ có động cơ 2.0 và là turbo đơn chứ không phải là bi-turbo như phiên bản 2 cầu. Và những con số trên giấy tờ thì nó không thực sự là quá ấn tượng so với các đối thủ. Đồng thời thì với truyền thống tạo ra những chiếc xe nặng cân của Ford, chúng ta dường như là sẽ có một mẫu xe mà di chuyển không thực sự là sẽ lanh lẹ. Nhưng chúng ta sẽ bàn tới yếu tố đó sau. Bây giờ hãy bàn tới thứ mà Ford họ luôn luôn làm tốt, đó là một động cơ cực kỳ êm. Phong cách động cơ dầu trên chiếc Ford Everest tôi gọi nó là phong cách động cơ dầu của xe con, tương tự như phong cách mà Hyundai họ tạo ra những động cơ dầu. Nó êm, mượt và cái sự rung động, cái tiếng gõ lạch cạch quen thuộc của động cơ dầu nó chỉ có thể được than phiền khi mà các bạn chuyển từ động cơ xăng sang thôi. Còn nếu các bạn đã quen với những cái kiểu phong cách động cơ dầu mà tôi gọi là động cơ dầu xe tải, các bạn chuyển sang đây thì sẽ cực kỳ thoải mái với mức độ êm và mượt của nó. Ưu điểm thì là thế, còn nhược điểm thì tất nhiên là trong một số tình huống các bạn sẽ thấy động cơ kiểu này tạo ra một thứ, đó là sự thiếu đồng bộ giữa vòng tua máy và vận tốc. Chúng ta lại cũng sẽ nói tới yếu tố này sau. Tiếp đó tôi muốn bàn tới việc đó là hiệu năng mà chiếc Ford Everest mang lại. Các bạn sẽ có một chiếc xe mà thực tế là nó di chuyển rất lành lẹ, êm, thoáng, nhẹ nhàng ở trong đô thị. Các bạn thì chiếc SUV rất to con này nó thực sự là không bị trễ nải nhiều với những cái pha thay đổi vận tốc từ giải tốc tầm trung trở xuống. Đồng thời thì các bạn cũng sẽ dễ dàng thoát khỏi trạng thái đứng yên thôi. Không có gì đáng để phàn nàn cả. Động cơ 2.0 turbo đơn trên chiếc Ford Everest vẫn là một động cơ mang lại cảm giác tốt với tôi. Còn điểm trừ tất nhiên đó là khi mà chúng ta đi lên giải vận tốc cao hơn, các bạn cần những cái pha thay đổi vận tốc thì lúc đó sự lì của Everest sẽ bắt đầu thể hiện. Với những đối thủ mà tôi gọi là máy dầu xe tải, chúng ta sẽ có mức độ rung gõ rõ ràng hơn và tất nhiên là một mức độ lực lượng tốt hơn. Ở giải vận tốc cao khi chúng ta đạp và sau khi turbo đã nạp được đủ, các bạn sẽ có những cái pha bắn đi đầy phấn khích. Còn ở trên chiếc Ford Everest thì tất nhiên giải tốc khoảng 60-70 đổ lên, lúc đấy nó sẽ là một sự chậm chạp tương đối. Thế nên ở đây rõ ràng là chúng ta sẽ phải lựa chọn rất rõ ràng, đó là các bạn cần ưu tiên yếu tố êm mượt, dễ chịu và sự lanh lẹ ở giải tốc tầm trung đổ xuống của Everest, hay là các bạn cần sự lực lưỡng, mức độ khỏe, sự bứt tốc, khả năng tải nặng của những chiếc mà sử dụng động cơ dầu, rung và ồn hơn. Hộp số tự động 10 cấp của chiếc Ford Everest cũng là một điều mà chúng ta sẽ phải bàn tới. Ở đây không thể phủ nhận rằng hộp số 10 cấp mang lại một cái mức độ cực kỳ nhẹ nhàng khi các bạn di chuyển vận tốc rất cao. Ở trên chiếc Ford Everest mới này thì chạy 120 km/h các bạn nhìn vào vòng tua cũng sẽ cảm thấy rất là thoải mái, dễ dàng. Và thực tế là những gì mà động cơ nó truyền lên trong cabin cũng là một sự thanh thản. Đồng thời thì tất nhiên là với vòng tua thấp chúng ta cũng sẽ có mức tiêu hao nhiên liệu dễ chịu hơn. Ở chiều ngược lại thì điều mà tôi cho dành tân nên bàn về sự không thoải mái của hộp số tự động 10 cấp này, đó là cái mức độ tối khi các bạn di chuyển khoảng 3 cấp số đầu tiên. Với hộp số tự động 10 cấp thì rõ ràng là người ta phải kỳ vọng cái sự nhẹ nhàng, nhanh thoăn thoắt cơ. Nhưng đây là điểm đáng tiếc của hộp số này. Bên cạnh đó thì với tôi một số giải tốc tầm trung chạy trên chiếc Ford Everest, các bạn cũng sẽ có những cái pha di chuyển thay đổi vận tốc mà hộp số vận hành tương đối là lúng túng. Tức là ở một cái tham chiếu 10 cấp người ta mong nó sẽ phải mượt như nhung, còn trên Everest thì không. Tiếp đó thì chúng ta chuyển sang với hệ thống treo. Đây là một chi tiết cực kỳ quan trọng và tiếp tục là một thứ mà các bạn buộc phải đánh đổi. Buộc phải có một cái logic lựa chọn rất rõ ràng, còn nếu không các bạn sẽ không thể hài lòng với việc lựa chọn chiếc Everest đâu. Với Ford Everest các bạn có hệ thống treo theo kiểu mềm, êm, rất dễ chịu, kết hợp với một khả năng cách âm tốt hàng đầu phân khúc. Đây là một chiếc xe mà di chuyển trong đô thị thì nó nhàn tênh và nó êm ái, chẳng khác gì một chiếc xe con cả. Nhưng ngược lại
với vận tốc rất cao. Lúc đấy hệ thống treo ngay cả trên những con đường không phải là quá xấu đâu, mức độ dập dềnh nó được truyền vào trong cabin và các bạn bắt đầu có những cái cảm nhận nó không được chắc chắn lắm, nó không được tương xứng lắm với cái bề ngoài cơ bắp của chiếc Everest. Rồi với một cái tải trọng rất nặng nữa, khi các bạn nếu có dịp được di chuyển trên những cái cung đường đèo đánh lái liên tục, rồi đường xấu hơn, dập dềnh nhiều hơn, thì cái mức độ siết cần thiết của một chiếc xe to và nặng là thứ mà tôi kỳ vọng ở Everest cơ. Rất tiếc là mẫu xe này thì lại không có điều đó. Và đâu đó thì với cái phong cách chạy của tôi, với cái phong cách vận hành của tôi không thực sự thích cái kiểu treo của Everest. Tiếp đó thì chúng ta sẽ bàn tới chi tiết này. Đây là chi tiết mà tôi cực kỳ thích, nói về phần thiết kế. Rõ ràng là nó đẹp mắt, cao cấp, rất nhiều nút bấm, đè bẹp các đối thủ ở mức độ công nghệ. Nhưng mức độ thỏa mãn với tôi thì có lẽ là chưa đạt. Chúng ta hãy bàn về những gì mà Everest mang tới trước đã. Đây là một cái vô lăng tổng thể là khá là nhẹ. Các bạn chạy chiếc Everest và tiếp cận với chiếc Everest, các bạn sẽ bị bất ngờ vì đây là một mẫu xe rõ ràng là hoành tráng, lực lưỡng. Nhưng tất cả những chi tiết từ cần số, phanh tay cơ, nếu anh bạn của tôi không độ phanh tay điện tử nó còn nằm ở đây cơ, và vô lăng, nó sẽ đều rất là nhẹ một cách đặc biệt khi các bạn di chuyển ở trong đô thị. Và rất may mắn là Ford họ mang lên một hệ thống điều tiết cực kỳ là tinh tế ở trên chiếc Everest. Các bạn di chuyển vận tốc cao, vô lăng sẽ siết vào nặng tương đối, và cái cảm giác mịn, sự truyền đạt liên tục là thứ mà tôi đánh giá rất cao ở chiếc xe này. Nhưng cái chữ nhưng luôn luôn là quan trọng. Tôi cho rằng cái mức độ siết chắc của chiếc Everest ở vận tốc cao sẽ chưa đủ để chúng ta có một cái mức độ hoàn toàn yên tâm khi cầm lái một chiếc xe to lớn như thế này ở trên cao tốc. Với gu riêng của cá nhân tôi thì tôi mong rằng phiên bản nâng cấp sẽ có một cái vô lăng mà nó mức độ siết chắc chắn hơn nữa, mức độ truyền đạt kịp thời hơn nữa. Đó sẽ làm cho mẫu vô lăng đẹp mắt của Everest vượt trội hơn so với các đối thủ một cách hoàn toàn. Ở thời điểm hiện tại thì phải nói rằng để tìm được một chiếc SUV cỡ trung mà có cảm giác lái sắc bén là điều không bao giờ diễn ra. Nên tôi cho đây cũng không phải là một điểm trừ so với Everest, mà nó chỉ là gu riêng của cá nhân tôi thôi. Còn nếu mà tính theo phạm trù tổng thể tất cả những người đang cầm vô lăng ở ngoài đường thì có lẽ vô lăng của Everest sẽ được đánh giá khá cao ở mức độ mịn, rồi sự điều tiết tinh tế nữa, nặng lên đáng kể khi đi vận tốc cao, rồi nhẹ đi và dễ dàng vần vô lăng khi di chuyển ở trong đô thị. Bây giờ là thời điểm mà chúng ta sẽ nói về thiết kế và nội ngoại thất của chiếc Ford Everest. Đây là một thiết kế tốt với tôi. Tại sao? Theo năm tháng thì bạn vẫn có một chiếc Everest với kích thước tổng thể, với chiều dài trục cơ sở là lớn nhất phân khúc. Và như vậy là Everest đã ghi điểm rất lớn với người Việt Nam rồi. Sự to cao, hoành tráng của một chiếc xe trên 1 tỷ đồng rõ ràng là thứ mà chúng ta cần phải ghi nhận. Mặc dù đây là một thiết kế đã xuất hiện ở Việt Nam khoảng 4 năm rồi, nhưng tại thời điểm hiện tại đặt chiếc Everest cạnh những cái đối thủ mới như là Paseo Sport hay là Fortuner thì đây vẫn là một cái phong cách đẹp mắt, mang lại một cái hiệu ứng thị giác chắc chắn, cơ bắp cho chiếc Everest. Tuy nhiên, nó cũng sẽ có một chút điểm trừ nho nhỏ, đó là nếu bạn định mua chiếc Ford Everest tại thời điểm hiện tại, chúng ta sẽ đối mặt với việc bị cũ thiết kế trong một khoảng thời gian ngắn. Nhưng đó chưa phải là điểm trừ lớn nhất mà tôi muốn nói về chiếc xe này. Còn bây giờ chúng ta sẽ nói về không gian nội thất, thứ mà tôi không thực sự ưng với chiếc xe này. Không gian trong xe rõ ràng không phải điều mà Ford Everest làm tốt. Các bạn có thể thấy ngay ở vị trí ngồi của tôi thôi. Thứ mà luôn khiến cho tôi cảm thấy không thú vị một chút nào đó là vô lăng. Các bạn chỉ có thể chỉnh cả hai hướng thôi. Và như vậy thì với người Việt Nam nói chung, chúng ta sẽ ngồi tương đối là sát vô lăng. Với tôi tự cho là mình có một chiều cao tương đối đại diện cho người Việt Nam. Còn bạn nào mà lùn hơn, các bạn có thể phải ngồi rất sát như thế này. Một điều khó chịu phải nhắc tới. Mặc dù có hàng 2 tôi đánh giá rằng rất thoải mái ngay cả khi đã kéo lên hết cỡ về hàng ghế phía trước, thì chúng ta lại phải nhắc tới hàng 3 của Everest là cực kỳ khó chịu, vì nó gần như là không thể ngồi được với một cái lưng ghế quá đứng. Và điểm này thì rõ ràng người ta sẽ nghĩ ngay về chiếc Toyota Fortuner. Tuy nhiên thì ở chiều ngược lại, chúng ta có một chiếc Ford Everest với không gian nội thất mà tôi luôn luôn đánh giá rất cao về mức độ đẹp mắt, hiện đại và đắt tiền. Các bạn có thể sờ chạm vào những cái vật liệu hay nhìn vào cái không khí thiết kế nói chung để thấy được rằng mặc dù đây là một chiếc xe đã có tuổi, tức là thiết kế này nó không còn quá mới nữa, nhưng các đối thủ ở thời điểm hiện tại khó có thể bì được với Everest về mức độ đẹp mắt. Đồng thời tôi cũng muốn nhấn mạnh vào một số chi tiết mà chiếc Ford Everest luôn luôn tạo ra được cái không khí công nghệ cao cấp hơn. Ví dụ ngay phía bên trái đây các bạn có nút lim.
thứ mà không thể tìm thấy ở trong phân khúc SUV cỡ trung. Rồi một phần màn hình giải trí cỡ lớn, phản hồi nhanh, có những kết nối hiện đại kèm theo một bộ loa hay. Đó là những chi tiết khiến cho người trẻ rất thích Everest. Ford Everest rõ ràng không phải là một cái tên tốt nhất ở trong phân khúc. Nó có nhiều điểm thậm chí còn làm cho tôi cảm thấy không vui. Nhưng nó lại là chiếc xe phù hợp nhất với thị trường Việt Nam hiện nay. Và đó là điều lý giải cho vị trí dẫn đầu của mẫu xe này trong 6 tháng đầu năm 2021. Và với tôi thì phiên bản Everest Titanium một cầu sẽ là một phiên bản mang tính chất trung tâm. Các bạn phải bỏ ra số tiền không quá lớn nhưng rồi tận hưởng tất cả những cái giá trị nền tảng quan trọng của chiếc Everest. Không gian nội thất đẹp mắt, công nghệ cao, khả năng cách âm tốt, sự mượt mà trong vận hành. Đó là những điểm mà người ta vẫn tìm tới với Everest trước này. Vừa rồi là video flash review với chiếc Ford Everest Titanium phiên bản 1 cầu với date 2020 của anh bạn tôi. Rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi và nhớ ấn nút đăng ký để theo dõi nhiều video thú vị khác của chúng tôi.